chào những người anh em của Mọt Game. Hôm nay các bạn thế nào? Còn em gái Mọt rất là háo hức bởi vì nghe anh Mọt bảo là video ngày hôm nay sẽ kể về một câu chuyện cổ tích có tên Creepy Tale. Hình như có gì đó sai sai thì phải. Chuyện cổ tích kiểu gì mà lại có chữ creepy vậy ta? Thôi thì hãy cùng em gái Mọt vào video ngày hôm nay để biết tại sao nó lại có tên Creepy Tale nhé. Lưu ý cho anh em nhé, trong video sẽ là phần 2 của game. Phần 1 nhà Mọt đã có video độc quyền trên fanpage mới. Anh em nhớ coi cả hai phần nhé. Link phần 1 em gái Mọt để dưới comment nhé. Nhớ xem xong phải like nữa đấy nhé. Còn bây giờ thì hãy bắt đầu với Creepy Tale 2 thôi. Ngày xưa, câu mở đầu quen thuộc trong những câu chuyện cổ tích chúng ta thường nghe ngày bé. Truyện cổ Việt Nam với tấm cám, truyện cổ Andersen với cô bé bán diêm, hay truyện cổ Grimm với cô bé hoàng khăn đỏ. Nhưng bạn có biết có một phiên bản cổ tích rùng rợn, nơi không có happy ending hay cảm giác an toàn, tất cả tràn ngập trong bầu không khí đen đúa, bức bối và kỳ dị. Hãy cùng Mọt tìm hiểu cốt truyện của Creepy Tale, câu chuyện cổ rùng rợn nha. Ở video này, chúng ta sẽ khám phá cốt truyện của Creepy Tale 2, tựa game được lên kệ vào ngày 16 tháng 7 vừa rồi. Kể sao người tiền nhiệm Creepy Tale 1 đã quá đổi thành công. Câu chuyện bắt đầu với cậu bé Lars, con trai lớn trong một gia đình thợ săn sống trong rừng. Có lẽ vì từ nhỏ đã quen với việc sống trong tự nhiên khắc nghiệt, nên trên mặt cậu sớm hằn hai vết sẹo như bị một loài vật hung dữ nào đó cào phải. Cha cậu là thợ săn dày dặn kinh nghiệm, và cậu có một đứa em gái tên Ellie. Và câu chuyện của Creepy Tale 2 bắt đầu bằng câu nói quen thuộc: một ngày như mọi ngày. Chương 1: Vị khách không mời. Creepy Tale 2 mở đầu bằng một ngày yên bình của gia đình cậu bé Lars như trong những câu chuyện cổ tích. Cô em gái bé bỏng của Lars khóc lóc báo rằng chú gấu bông Teddy của nó bị thất lạc. Lars liền ra ngoài tìm món đồ chơi cho em. Cuộc tìm kiếm cũng không vất vả lắm khi cậu phát hiện ra phần thân con gấu bông nằm trong xe rơm, còn phần đầu thì bị quạ cắp. Lars nhanh trí dụ con quạ bằng một mẩu phô mai rồi nhặt lại chiếc đầu của Teddy, khâu lại con gấu một cách vụng về và mang nó về cho em gái. Mặc dù bạn gấu không còn lành lặn, nhưng Ellie, em gái của Lars, vẫn rất vui mừng vì cô biết anh trai sẽ luôn yêu thương cô. Ngay lúc ấy, Lars cũng được bố cử vào rừng bổ ít củi chuẩn bị cho mùa đông. Cậu bé nhanh nhẹn đi ngay, trong khi người cha đang lau chùi lại cây súng của mình. Hoàn tất công việc cũng gần hết ngày. Lars chìm vào giấc ngủ ngon lành mà không biết rằng đó là ngày bình yên cuối cùng của gia đình cậu. Những tiếng động lớn cùng tiếng súng của cha khiến Lars choàng tỉnh. Cậu ghé mắt nhìn xuống lầu và hốt hoảng khi thấy cha mình đã bị đánh gục bởi một con quỷ đầy lông lá. Đi cùng con quỷ ấy là một bé gái lạ mặt đầu đội chiếc vương miện kỳ lạ trông như những chiếc nanh sắc nhọn. Con bé tên là Martha và có vẻ như quen biết với Ellie, em gái cậu. Nó không làm hại gì Ellie mà chỉ đưa cho cô bé một chiếc vương miện khác. Khi Ellie đội chiếc vương miện lên đầu, ánh mắt của cô bé trở nên đanh ác hơn và dường như nhân cách của Ellie cũng biến đổi. Martha biết về Lars nên hỏi Ellie anh trai đang ở đâu. Khi cả bọn định lên gác bắt nốt cậu anh trai trong nhà, thì Lars nhanh chóng nhảy qua cửa sổ xuống đất rồi cắm đầu chạy vào rừng. Chạy được một quãng thì có ai đó kéo cậu vào một hốc cây. Chưa kịp hoàn hồn thì Lars nhận ra một lão người lùn đã cứu mình. Lão giới thiệu rằng mình tên là Buckthorn, thổ địa của nhà cậu. Lão chỉ là một tinh linh nhỏ không có sức mạnh nên không thể đánh lại con quỷ kia cứu mọi người. Lão cũng cho Lars biết rằng em gái cậu không phải nạn nhân duy nhất. Điều này bắt đầu từ hơn một tháng trước,
trẻ con của các nhà sống gần rừng lần lượt biến mất. Một thế lực ma quỷ đứng sau chuyện này và hôm nay nó đã đến tìm nhà cậu. Lars muốn tìm cách cứu Ellie, nhưng Buckthorn nói rằng mỗi cô gái khi gia nhập hội ma quỷ đó sẽ có một con quái thú lông lá đi theo làm vệ sĩ. Vì vậy, tiếp cận theo cách bình thường là vô ích. Lão thổ địa mách rằng anh lão là thổ địa của nhà thợ may trong thị trấn, có thể biết cách. Ông ấy là người biết nhiều hơn lão. Lars rời khỏi hốc cây, bắt đầu lần mò vào thị trấn. Tuy nhiên, cậu đã đến trễ một bước. Khi đến nhà thợ may, bên trong căn nhà có dấu hiệu hỗn loạn, cho thấy người chủ đã chiến đấu rất kiên cường. Sau một hồi tìm kiếm, Lars tìm được thổ địa nhà này cư trú bên trong lò sưởi. Lần mò chui vào được căn nhà bí mật, cậu gặp anh trai của Buckthorn đang hấp hối với vết thương nặng. Ông ta nói rằng ông thợ may là một người mạnh khỏe và dũng mãnh, thế mà không địch lại con quỷ lông lá kia. Ông cũng lao vào giúp sức nhưng bị đâm trọng thương, phải chạy trốn vào nhà. Lão nói rằng các cô gái bị kiểm soát bởi chiếc vương miện, nhưng cách giải không đơn giản là gỡ nó ra, phải tìm được kẻ chủ mưu, và kẻ này đang sống trong một cái hang ở giữa khu rừng. Bản thân nó thì vô hại, nó chỉ là kẻ giật dây để các bé gái bị bắt cóc cùng bọn quỷ lông lá làm việc giúp cho mình. Lars tiết lộ thêm rằng bọn này không những bắt cóc các bé gái mà còn săn cả những cậu trai. Bằng chứng là Martha đã cố bắt Lars. Ông lão giải thích cho cậu, những con bướm là quyền năng chính của bọn chúng. Nó sinh sản bằng cách đẻ nhộng vào người các bé trai và dùng xác các cậu trai làm vật chủ ký sinh để nở thành bướm. Chưa kịp nói cách tiêu diệt kẻ chủ mưu thì ông thổ địa nhà thợ may đã qua đời vì vết thương quá nặng. Lars đành tiếp tục chặn đường giải cứu em gái của mình với chút thông tin ít ỏi. Khi trở lên nhà thì Lars gặp nhà vua đang điều tra hiện trường tại nhà thợ may. Cậu nhanh chóng bị cận vệ của nhà vua túm lấy. Nhưng sau khi nhà vua nghe nói rằng cậu đi tìm em gái bị bắt cóc thì được thả ra. Nhà vua thở dài và cho biết công chúa cũng bị bắt cóc vào sáng nay. Kẻ nào đó đã xé xác cô hầu gái rồi bắt mất công chúa ngay trong vườn Thượng Uyển giữa ban ngày ban mặt. Khi Lars mang những gì mình biết nói cho nhà vua thì nhà vua tỏ ra bất ngờ. Ông khen ngợi Lars dũng cảm và nắm trong tay nhiều thông tin quý giá. Nhà vua khẩn khoản đưa ảnh chân dung và nhờ Lars giúp giải cứu công chúa. Ông sẵn sàng chia cho cậu một nửa vương quốc nếu thành công. Ông cũng tạo điều kiện hết mức khi biết Lars định vào rừng tìm kẻ chủ mưu. Trước khi đi, ông còn tặng cậu con dao găm quý giá của mình để phòng thân. Chương 2. Dấn thân vào vùng đất dữ. Cuộc tìm kiếm trong khu rừng rậm không hề dễ dàng. Lars đi lang thang trong khu rừng vắng âm u thì gặp một ngôi nhà kỳ lạ với một tượng gỗ to ở bên ngoài. Theo những gì để lại bên trong thì có vẻ đây là nhà của một thợ khắc gỗ. Lars dạo một vòng quanh nhà. Có vẻ chủ nhà không có ở đây, nhưng cậu phát hiện ra một bất ngờ. Ông thợ khắc gỗ này không hề bình thường. Ông ta có một bí mật, đó là có thể làm cho tượng gỗ của mình biết nói và chuyển động nhờ đổ nước từ hồ nước thần của cái chết lên chúng. Lars nhanh chóng tìm ra 2 lọ nước còn sót lại bị cất giấu và dùng nó lên mớ tượng gỗ trữ trong nhà để làm thành cầu phao giúp mình vượt sông đi tiếp. Đi đến sáng, Lars đến một ngôi nhà khá bình dị ở giữa rừng. Lúc này, cậu bé đã đói cồn cào nên đánh bạo gõ cửa căn nhà gỗ nọ để xin một bữa ăn. Một phụ nữ mời cậu vào nhà. Chủ nhà rất thân thiện, mời Lars một bữa thịnh soạn. Và trong lúc cậu bé đang ăn uống thỏa thuê thì một phụ nữ bất ngờ vớ khúc xương to rồi đập cậu ngất xỉu. Lars tỉnh dậy thấy mình nằm trong lồng sắt, bên cạnh là 2 đứa trẻ khác nhỏ tuổi hơn. Bé gái nói với Lars rằng nhà này là của bọn ăn thịt trẻ con và bà chủ nhà tốt bụng cậu gặp chính là một kẻ ăn thịt người gớm ghiếc. Lẽ ra bữa tiệc của bọn chúng sẽ đông vui hơn, nhưng mấy hôm trước một người bạn của cô bé đã bị chúng ăn thịt. Cậu ta bị bệnh nên đã khiến những kẻ ăn thịt bị trúng thực. 3 đứa trẻ này còn may mắn sống sót đến bây giờ là vì bọn chúng đang dưỡng bệnh. Nhưng sớm thôi chúng sẽ khỏe lại và bữa tiệc thịt người sẽ lại tiếp tục với món đặc biệt, chính là những đứa trẻ. Lars nhanh chóng tìm cách thoát khỏi đây. Cậu đẩy chiếc lồng sắt nhúc nhích từng tí một cho đến khi nó đụng vào tường nhà kho, khiến mảnh gỗ trên nóc nhà rơi xuống đập gãy ổ khóa. Thấy Lars trốn thoát, đứa bé gái bảo đừng lo cho chúng, cậu hãy mau chạy để cứu lấy mình đi. Tuy nhiên cậu bé quyết định sẽ giải thoát cho tất cả mọi người.
cậu mò vào nhà kho và tìm ra một số ghi chép về bào chế độc từ lá cây. Lars đi nhặt các loại lá cần thiết rồi giả nhanh thành một loại bột bốc mùi giống mùi hành nhân. Cậu đột nhập vào gian nhà chính và nhận ra ở đây có hai vợ chồng ăn thịt người. Lão chồng ở trên lầu bị cụt hai chân, còn mụ vợ làm nhiệm vụ nấu ăn và mang cho lão. Lars lén đổ bột độc vào nồi súp. Lão chồng nhận ra vị lạ liền mắng chửi mụ vợ rồi lăn ra ngủ. Mụ vợ tức giận vì món súp của mình bị chê nên không cho lão chồng ăn nữa mà đi xuống nhà uống trà. Lars thấy thế liền lảng đổ phần độc còn lại vào tách trà, khiến mụ uống xong lăn ra chết. Chìa khóa lồng sắt của bọn trẻ nằm trong phòng lão chồng nên Lars lợi dụng lúc lão ngủ lẻn vào lấy trộm. Đời không như là mơ, và bất ngờ thì lúc nào cũng có thừa. Lão chồng bất thình lình thức dậy và túm lấy chân Lars. Trong cơn hoảng sợ, cậu rút dao chém loạn xạ, chặt đứt hai bàn tay của lão chồng và đâm một nhát chí mạng vào cổ lão. Mặc dù hoảng sợ khi mình vừa giết người, nhưng Lars vẫn kịp lấy bình tĩnh chạy ra sân, dùng chìa mở cửa cứu bọn trẻ. Hai đứa trẻ mồ côi không có nơi để về nên chúng quyết định sẽ dọn dẹp lại chính căn nhà này và sống tại đây. Lars từ giã bọn trẻ tiếp tục lên đường cứu em gái. Cậu định bụng trèo lên chiếc cây để nghỉ tạm qua đêm vì trời cũng đã tối. Bỗng có tiếng động lạ, một bé gái đội vương miện và con quỷ cận vệ của mình đang đuổi bắt một con sóc. Lars muốn tra hỏi thêm thông tin nên tìm cách tiêu diệt con quỷ và bắt cô bé kia. Cậu dùng dây quấn vào một cái bình gốm rồi cột lên nhánh cây làm thành một cái bẫy. Khi con quỷ đi qua phía dưới, cậu ném cái bình quật trúng đầu nó. Cú đập mạnh làm chiếc sừng của con quỷ bị gãy và văng trúng bé gái làm nó chết tại chỗ. Chủ nhân chết khiến con quỷ cũng chết theo và con bướm điều khiển nó thoát ra bay đi mất. Không ngờ tới việc cô bé kia vô tình bị chết, Lars nhảy xuống và xem thử. Khi so sánh với tấm ảnh chân dung của nhà vua, cậu bàng hoàng nhận ra đó chính là công chúa bị bắt cóc. Lars suy sụp vì mình lại giết người một lần nữa, nhưng cậu nhanh chóng lấy lại bình tĩnh. Ở bờ sông gần đó có một con thuyền kỳ quái mà không có mái chèo. Lars quay lại hỏi con sóc vừa được cứu khỏi tay công chúa và con quỷ thì nó mách rằng con thuyền cần một món quà tặng để đổi lấy việc chở người vượt sông. Lars quay lại lôi xác công chúa thả xuống sông như một món quà. Vừa thả cậu vừa khóc vì cô gái nhỏ vô tội lại bị dính vào âm mưu này để rồi chết thảm. Con thuyền bắt đầu chuyển động, chở cậu đi. Thuyền cập bến tại một ngôi nhà gỗ. Hai con cú già bước ra đón cậu như thể nó biết trước cậu sẽ đến. Nó nói cái hang mà cậu đang tìm ở hòn đảo bên cạnh. Cậu hãy ngủ vài tiếng lấy sức, trong khi chúng sẽ chuẩn bị thuyền đưa cậu sang đảo bên kia. Tin lời hai con cú và một phần vì quá mệt mỏi, Lars leo lên giường ngủ thiếp đi. Lúc này, bọn cú già lộn nguyên hình với gương mặt đanh ác. Chúng kéo một chiếc bùa bắt giấc mơ lên phía trên giường của cậu bé và khiến cậu bị lạc trong giấc mơ sương mù bất tận. Ổ cú này chính là hang ổ của kẻ chuyên cầm tù các bé trai thông qua việc điều khiển giấc mơ. Chúng dụ dỗ những đứa trẻ, khiến chúng tin tưởng, và rồi ở trạng thái mềm yếu nhất, chúng bắt lũ trẻ ngay trong giấc mơ của chúng. Trong giấc mơ sương mù, Lars dần tìm ra những dấu mốc rồi đập vỡ chúng. Việc này khiến sương mù tan dần và cậu tỉnh lại, thoát khỏi lá bùa giấc mơ của bọn cú. Lần này, Lars lần mò qua hệ thống nhà với các cửa dịch chuyển phức tạp để đến phòng của con cú đầu đàn. Cậu lấy trộm chìa khóa cửa sau rồi leo lên thuyền bỏ chạy trước khi bọn chúng phát hiện. Lên đên trên sông rộng giữa đêm vắng, con thuyền bị bọn thủy quái bao vây. Lars phải dùng ngọn đèn duy nhất trên thuyền để xua đuổi bọn chúng. Chiến đấu tới gần sáng chúng mới bỏ đi, còn Lars thiếp đi vì mệt mỏi. Chương 3. Khởi nguồn. Con thuyền cập vào đất liền. Lars tỉnh lại và nhanh chóng tiếp tục cuộc hành trình đi tìm em gái. Cậu bước sâu vào đất liền và tìm ra cái hang. Lối đi tối âm u dẫn vào một lòng hang rộng hoác. Nơi đó có một con bướm màu đỏ đậu trên một vương miện. Con bướm gọi tên Lars, dường như nó biết rất rõ về cậu. Nó nói rằng khu rừng này rất nguy hiểm với nhiều loại thú hoang dã khát máu, cậu không nên đi lang thang một mình. Khi Lars mắng rằng chính con bướm kia mới là kẻ khát máu thì nó nhẹ nhàng giải thích. Với một số người thì nó là tàn ác, nhưng với số khác thì nó lại là cứu tinh.
sau này cậu sẽ hiểu điều đó. Lars không có thì giờ để nghe những câu nói vô nghĩa. Cậu hỏi rằng Alice đang ở đâu, thì đúng lúc này, một bé gái cưỡi con quỷ lao đến. Lars hoảng sợ chạy ra khỏi hang và nấp vào một gốc cây. Tại đây, cậu bình tĩnh và biết rằng mình khó tiêu diệt được con bướm chủ mưu khi các bé gái bị nó điều khiển vẫn quanh quẩn ở đây. Cậu quyết định đi một vòng hòn đảo tìm hiểu về bí mật của nó trước khi hành sự. Cậu đến một căn nhà trông khá tươm tất. Bên trong là chiếc vương miện mới đang được làm dang dở và nhiều sách về đủ thể loại. Điều này cho thấy rất có thể chủ căn nhà chính là người chế ra các vương miện và có một kiến thức khá rộng. Dò dẫm đi lên đầu, trước mặt Lars là cảnh tượng hai cậu trai bị tơ nhện trói chặt và có ấu trùng bướm bên trong. Lars dùng dao rạch tơ cứu hai người thì một người đã chết và con bướm đã bay khỏi xác, còn người kia may mắn vẫn sống sót nhưng bị bất tỉnh. Lars vội xuống nhà pha một bình trà nóng với nấm rồi rót vào miệng cậu trai nọ. Cậu bé ho, tỉnh lại và nôn con nhộng ra ngoài. Cậu bé không nhớ những gì xảy ra sau khi bị bắt mà chỉ nhớ rằng mình đang có cuộc sống bình thường thì bỗng nhiên mọi thứ trắng xóa. Sau đó cậu chỉ nhớ rằng một bé gái đã nhét thứ gì đó vào miệng cậu. Giải cứu xong cậu bé, Lars xuống bắt con bướm vừa thoát ra. Cậu cho rằng mình sẽ là chủ của nó vì chính là người đầu tiên nó nhìn thấy sau khi nở. Lars thả con bướm vào xác của một con quỷ lông lá trong sân nhà, khiến nó sống lại và ra lệnh cho nó kéo tấm đá chặn nắp hầm bí mật trong sân để mình trèo xuống. Con quỷ sau khi hoàn thành mệnh lệnh cũng trở lại trạng thái nghỉ ngơi và con bướm thoát ra, bay mất. Bên dưới hầm là một cô gái lớn tuổi hơn Lars đang đội vương miện. Cậu bị con quỷ cận vệ của cô ta truy đuổi, nhưng khéo léo lừa con quỷ hình nhện này phun tơ trói chủ nhân của nó, rồi sau đó nhốt nó lại bên ngoài. Lars quay lại trò chuyện với cô gái. Cô ta xưng là người đầu tiên của gia đình này và vốn là con gái của nhà xây bột. Cô nghe được lời thì thầm của nữ chúa và chế tác các vương miện, rồi bắt cóc các bé gái theo lời hướng dẫn. Riêng Lars là một ưu ái đặc biệt khi nữ chúa ra lệnh phải bắt cậu và mang về nguyên vẹn, an toàn. Lars cố gỡ vương miện ra để giải thoát cho cô gái, nhưng khi gỡ ra khỏi đầu, cô gái lập tức gục chết. Điều này xác nhận lời nói của lão thổ địa là đúng. Giải lời nguyền này không phải đơn giản là gỡ vương miện xuống. Lars rơi nước mắt vì một lần nữa mình lại vô tình giết người. Lần theo lối ra của căn hầm, Lars trèo lên được bờ bên kia của cây cầu gãy. Cậu đi tiếp thì gặp một cái giếng cổ được trang trí khá đẹp và một giáo đường rêu phong cổ kính. Sau khi thắp những ngọn nến trên dàn treo phía trên giáo đường, thì bất ngờ ở trung tâm xuất hiện một ngọn nến từ dưới đất trồi lên. Lars tò mò thắp luôn cả ngọn nến này thì một hiện tượng lạ bất ngờ xảy ra. Hình bóng của một loài sinh vật to lớn phủ lông lá xuất hiện đầy trong giáo đường. Họ tự xưng là các thần rừng, có nghĩa vụ cai quản và bảo vệ khu rừng. Tuy nhiên, một thế lực tà ác đã xuất hiện và dùng những con bướm chiếm lấy thể xác của họ. Những con bướm này ăn mòn thân xác của các thần rừng và làm họ bị chết. Kẻ chủ mưu không phải là ác quỷ, mà chính là một nhân loại. Đó là một nữ phù thủy, giờ đây ả ta tồn tại ở dạng bướm. Bản thân các thần rừng đã không còn hy vọng được cứu vì thân xác họ đã bị ăn mòn hết, nhưng hy vọng cứu lấy khu rừng vẫn còn. Các thần rừng mách bảo Lars về một phù thủy già. 5 năm trước, chính ông ta đã biến nữ phù thủy thành bướm, nhưng vẫn không ngăn được âm mưu của ả ta. Chính vì vậy, ông ta đã đau buồn và thu mình vào sâu trong đầm lầy để ẩn cư. Chỉ có ông ta mới có thể tìm ra cách ngăn chặn kẻ chủ mưu kia. Cái giếng cổ ở phía trước giáo đường chính là hệ thống di chuyển nhanh khắp khu, nơi của các thần rừng. Lars có thể dùng nó để đến đầm lầy nhanh nhất. Dứt lời, các thần rừng nhanh chóng cảnh báo Lars rồi biến mất. Bên ngoài, một bé gái cưỡi con ác quỷ lông lá từng là thể xác của thần rừng đến sục sạo tìm cậu. Lars nhân lúc cô bé mãi chơi với cây đàn đã lẻn ra phía sau kéo gầu giếng lên, rồi tụt xuống dưới khi bị phát hiện. Hệ thống giếng đưa cậu đến đầm lầy. Mặc dù tìm ra được căn nhà của ông lão phù thủy, nhưng phía bên ngoài có một con quái vật đầm lầy đang lảng vảng, nên cậu phải hết sức cẩn thận từng bước một. Gõ cửa mở ấn phép để vào nhà. Khi cậu suýt bị nó túm lấy thì ông lão phù thủy xuất hiện, dùng phép thuật đuổi con quái vật đi. Ông giải thích sự nguy hiểm của đầm lầy này như một điều rất tự nhiên. Ông chấp nhận sống giữa vùng này, một phần cũng vì nó quá nguy hiểm nên người ta không đến quấy rầy ông. Khi nghe Lars kể về những gì con bướm đã làm, ông đau buồn thừa nhận rằng
Ngày xưa ông không thể ngăn được nó, và giờ cũng không, vì con bướm đó chính là con gái của ông. Ông lão kể lại rằng, ngày xưa khi đi dạo trong rừng thì vợ ông bị một bầy sói tấn công. Người thợ săn chỉ đến kịp để cứu con gái ông, còn mẹ nó bị sói xé xác. Đứa con gái nhỏ cho rằng những sinh vật ở trong rừng đã giết mẹ nó, nên nó nung nấu một mối thù. Từ đó đứa bé bắt đầu học ma thuật hắc ám và tìm cách tiêu diệt tất cả giống loài trong rừng. Qua thời gian, mối thù nguôi dần và cô gái lớn lên lấy chồng, sinh con. Cho đến khoảng 5 năm trước, đứa con trai nhỏ của cô bị con gấu vồ hụt. Mặc dù chỉ bị 2 vết sẹo nhỏ trên mặt, nhưng điều này một lần nữa thổi bùng ngọn lửa hận thù trong cô. Lo sợ con gái sẽ làm bậy nên ông lão phù thủy liền biến cô thành bướm với hy vọng trong thể xác nhỏ bé vô hại cô sẽ không thể làm gì để trả thù. Nhưng lão đã lầm. Lão không thể làm bước cuối cùng của kế hoạch là nhốt con bướm vào cái lồng phép thuật để cầm tù nó vĩnh viễn. Đó là con gái mình nên lão không thể ra tay. Lars liền hỏi xin cái lồng phép thuật. Ông lão phù thủy liền đưa cho cậu và dặn rằng chỉ cần đến gần rồi mở cửa lồng ra, phép thuật sẽ làm nốt phần còn lại. Ông ta cũng dùng phép thuật đưa Lars trở lại cửa hang ngay lập tức. Khi Lars đi rồi, ông lão bất chợt rơi nước mắt. Ngày xưa ông không thể lựa chọn, và giờ thảm cảnh này có lỗi của ông trong đó. Với món vũ khí tối thượng trong tay, Lars tiến vào hang với hy vọng chiến thắng thì gặp con bướm ở cùng với cha và Ellie. Cả hai người đều còn sống và khỏe mạnh. Nhưng kìa, tại sao họ lại thân thiết và được bướm chúa đặt cách đến thế kia? Lars nhớ lại câu chuyện của ông cụ về đứa con trai nhỏ của mụ phù thủy bị gấu vồ và để lại 2 vết sẹo nhỏ trên mặt. Cậu cũng từng gặp tai nạn tương tự khi còn nhỏ. Và quả đúng là 2 vết sẹo ở vị trí đó. Lúc này mọi chuyện mới ngã ngũ. Con bướm kia chính là mẹ của Lars. Ông lão phù thủy là ông ngoại của cậu. Người mẹ mất tích mà cha nói rằng đã chết, thực ra đã bị hóa thành bướm và là chủ mưu của tất cả mọi việc. Đó cũng chính là lý do con bướm ra lệnh phải bắt sống cậu một cách an toàn. Lars không phải là nguyên liệu để nuôi nhộng như những cậu trai khác, mà cậu ta được đón về để làm vua. Con bướm, cha và Ellie ra sức thuyết phục Lars hãy đội chiếc vương miện mà họ chuẩn bị sẵn lên đầu, rồi gia đình sẽ đoàn tụ. Họ sẽ cùng nhau hủy diệt khu rừng này, xây dựng một thế giới mới tốt đẹp hơn. Lars vô cùng bối rối, và từ đây sẽ dẫn đến 2 kết thúc cho Creepy Tale 2, tùy vào lựa chọn của người chơi. Cái kết chính nghĩa. Đúng như tên gọi của cái kết này, Lars cho rằng thảm cảnh này đã làm rất nhiều người chết, phần lớn là những đứa trẻ vô tội mà cậu cũng đã vấy máu một phần. Cậu quyết định phải dừng mọi thứ lại. Lars mở cửa lồng phép ra, phép thuật khiến con bướm bị sai và tự bay vào trong, nằm im chờ cậu ta đóng lại. Mẹ cậu hay con bướm kia đã bị phong ấn vĩnh viễn, khiến tà thuật do bà ta nắm giữ cũng mất tác dụng. Vương miện rơi khỏi đầu cha và Ellie. Lars chạy đến ôm lấy họ. Gia đình đã đoàn tụ thực sự, nhưng không có mẹ của cậu ở bên cạnh. Cái kết tàn bạo. Lars cho rằng khu rừng sinh ra nhiều ác thú đã giết bà ngoại cậu và suýt giết cậu như con quỷ đầm lầy ở nhà ông ngoại. Sống với những thứ nguy hiểm như vậy là không thể chấp nhận được. Cậu vứt cái lồng phép đi khiến nó bị vỡ và đội vương miện lên. Gương mặt Lars thay đổi trở nên đanh ác hơn. Gia đình họ đoàn tụ đầy đủ. Họ bắt đầu một thời đại trị vì bằng pháp thuật hắc ám bao phủ khắp khu rừng. Thông điệp sâu sắc về những quyết định mông lung. Creepy Tale 2 mang đến một thông điệp sâu sắc nhưng không mấy ai dám đề cập. Đó là những câu hỏi đánh trực tiếp vào khái niệm đạo đức của con người. Con người là một sinh vật sinh ra trong thiên nhiên, tuy nhiên trong quá trình phát triển đã tách dần khỏi thiên nhiên và đề ra những quy chuẩn riêng cho mình, gọi là đạo đức. Không ít trường hợp đạo đức đi ngược với quy luật thiên nhiên khiến con người đau đầu. Phổ biến nhất trong những câu hỏi đó chính là y học. Chúng ta phát triển nhiều cách để cứu giữ con người không chết, thậm chí hướng tới trường sinh bất tử. Nhưng chết lại là một quy luật thiên nhiên. Có sinh ra, phải có chết đi. Nếu không thiên nhiên sẽ sụp đổ. Vậy chúng ta sẽ vì đạo đức mà không cho ai chết, hay sẽ vì tự nhiên mà chấp nhận để cái chết đưa từng người thân của ta đi? Bộ phim hoạt hình anime Silver Spoon trước đây cũng đã đưa ra một câu hỏi mà người nông dân phải đối mặt. Người nông dân nuôi một con lợn khi nó mới sinh, nuôi đến khi xuất chuồng. Anh ta có đành tâm giết thịt nó để ăn hay không? Với con gà con vịt cũng vậy. Câu hỏi trong Creepy Tale 2 lại nói đến những người sống gần thiên nhiên. Thiên nhiên là một hệ thống sinh tồn giữa kẻ săn và con mồi. Bạn sẽ chấp nhận rủi ro cho những người thân yêu của mình trước sói, gấu tấn công như ông lão phù thủy già, hay sẽ hủy diệt cả hệ sinh thái để bảo vệ gia đình mình như mẹ của Lars?
Bạn có nhớ rằng chúng ta từng tàn sát cá mập, cá sấu, hổ, voi trong thời kỳ khai hoang cũng giống như cách mà mẹ của Lars đã suy nghĩ. Có những quyết định mà bạn ước gì cả đời không phải gặp và lựa chọn câu trả lời. Vì nó là những quyết định mang tính triết lý và không thể phân định đúng sai. Chúng đều vừa đúng, vừa sai theo cách lý giải riêng. Chỉ đơn giản là bạn thích cách giải thích của bên nào để chọn phe rồi chịu trách nhiệm với nó mà thôi. Và đó là toàn bộ câu chuyện trong Creepy Tale 2. Anh em có nhận ra bao nhiêu câu chuyện cổ tích được lồng ghép trong game không? Comment bên dưới nha. Và đừng quên like video này cho Mọt và hẹn gặp lại các bạn vào 18 giờ thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần.